Quay trở lại với video của mình. Hôm nay thì mình sẽ làm những kiểu ngồi chơi slam nha. Kiểu ngồi thứ nhất, chơi slam mà cứ như kiểu chơi nấu ăn vậy. Cô chú ơi, anh mua dùng con năm bát tròn à. Trời ơi ngon lắm cô chú ơi. Cô chú ơi, con cắt ra để cô chú ăn nha. Cô chú ăn nha nè. Cái này ngon lắm nha cô chú, bạn nào ăn không mình làm cho. Ôi ngon lắm luôn. Nè dẻo dai. Loại người thứ hai đó chính là chơi slam mà cũng như kiểu rắc muối. Kinh nghiệm. Loại người thứ ba chơi slam mà rất là mạnh tay, siêu mạnh tay luôn. Loại người thứ tư đó chính là chơi slam cứ chọc. Loại người thứ năm luôn sợ slam bị đau. Mọi người ơi chơi nhẹ thôi, slam đau đấy. Loại người thứ sáu chơi slam siêu nhanh. Hết. Loại người thứ bảy chơi slam mà cứ bóp mãi, bóp từ sáng đến trưa, từ trưa đến chiều. Qua start break qua. Bóp thích quá. Loại người thứ 8 mua slam về không chơi mà chỉ nói mà thôi. Hai mọi người ơi, mọi người nhìn slam này của tôi này. Thích không? Thích quá, thích luôn. Đó mọi người ơi, thích lắm luôn, nó không chịu nổi. Trời ơi, slam này nó hơi đắt nha, 6.000 nha mọi người ơi. Mùi hôi thích lắm mọi người à. Mọi người ơi. Nè thích lắm luôn á. Thích luôn á mọi người. Mọi người ơi thích lắm luôn. Cho video dài cũng vậy. Bye bye mọi người nha. Mọi người cứ tiếp tục quay video mà nói rất nhiều mà chơi slam là đến cái lúc mà nói xong hết chơi slam luôn, là không ấy luôn, là không chơi slam luôn. Loại người thứ tư đó chính là mua slam về chỉ để khoe mà thôi. Mọi người ơi, slam thì đắt lắm mọi người ơi. Nhìn này chất lượng này, mềm dẻo dai này, slam bơ sữa nha mọi người ơi, thích lắm luôn. Thích ơi là thích luôn á. Nè thích bóp nè, thích cái này không sao, không bẩn, thích lắm nha. Loại người thứ 10 đó chính là chơi bình thường như mình thôi, như là mọi người. Đó mọi người thấy mình chơi giỏi à. Chơi rất là thích nha. Mà mình cảm thấy hơi ẩm nước một chút. Ok,
Ok mọi người ơi, vậy là hôm nay mình đã cho mọi người xem 10 loại word to slam rồi. Và nếu như mọi người thích cái video này, đừng quên cho mình một gì nhỉ? Một like, share và đừng quên nhấn nút đăng ký ở phía này đây. Mình sẽ làm cái nút đăng ký để cho mọi người ủng hộ mình nha. Đây. Đó, nút đăng ký không? Kiểu nó giống như thế này này mọi người. Đó, đó. Nó bị chảy. Ok, bye bye mọi người nha. Nhớ ủng hộ video này và những video khác của lớp học siêu sao của mình nha. Bye bye. Bye bye.